dỗi ở đâu ấy? Hả? Thầy có kiểu dỗi ở đâu ấy? Hả? Úi dồi ôi. Sợ bom dỗi quá cơ. Úi dồi ôi. Úi dồi ôi. Úi dồi ôi. Ha ha, bẩn nào. Đánh đít này. Dậy nhanh này. Nghe. Dỗi ai? À à à. Bom đang dỗi đấy anh chị em ạ. Hư nào, lau đi. Lau. Rồi. Úi dồi. Dỗi nhưng mà bố bắt lau vẫn phải lau. À cất đi nhá. Hono. Giỏi quá. Giỏi quá. Giỏi quá. Hello nào. Nào, à, con trèo lên. Con thích con trèo lên. Đấy, con thích trèo lên, con trèo.